Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Hồi còn ở Việt Nam á, thì muốn ăn bánh mì cá là mình chạy ra chợ là có. Qua bên Đức này rồi á, thì tiệm bánh mì bán nó cũng không có được cái hương vị đó. Nếu theo dõi Vành Khuyên thì cô bác anh chị em và các bạn mình cũng biết đó là trước đây Vành Khuyên có làm cá nục kho theo kiểu cá hộp. Nhưng mà cái mùi đó nó không giống như cá hộp mà mình nhồi bánh mì. Và hôm nay là công thức mà Vành Khuyên ưng ý nhất, hài lòng nhất, bởi vì cách kho nó rất đơn giản, không ngờ luôn đó. Thịt cá thì mềm nhưng mà chắc. Vành Khuyên thấy thực sự nó ngon hơn là cá hộp, bởi vì khi mình mua cá hộp về cũng phải thêm cái gia vị để mà nó phù hợp với lại cái khẩu vị của người Việt Nam mình. Với cách kho này thì mình chỉ cần nguyên liệu cơ bản. Cá này cũng rất rẻ tiền nữa, và người ta làm sẵn. Nếu cô bác anh chị em và các bạn mình quan tâm thì làm giống như Vành Khuyên. Vành Khuyên tin chắc là mình sẽ hài lòng và sẽ không có còn bao giờ mà đi ra bên ngoài tiệm để mua cá hộp nữa luôn. Trước tiên mình sẽ đi làm cái sốt cà trước, bởi vì cái sốt cà mình cần phải để cho thiệt nguội. Vành Khuyên có 3 trái cà chua. Mình lựa cà chua chín đỏ nhưng mà cứng, để khi mình làm sốt nó có cái màu đẹp, cũng như là nó không có bị chua. Đó là lưu ý đầu tiên. Thành phần nguyên liệu và gia vị cụ thể Vành Khuyên cũng có để bên dưới video trong phần mô tả, và cũng có ghi ở trên màn hình ở từng công đoạn thực hiện. Vành Khuyên sẽ nói cụ thể. Lấy 700g cà chua, cái mình cắt ngang và cắt đôi như vậy nè. Để chút xíu mình bỏ cái hột đi, bởi vì không thôi là nó bị chua đó. Và mình cũng nhớ bỏ luôn cái cuống. Rồi mình sẽ cắt cho nhỏ nhỏ để mình dễ xay. Có thể sử dụng cái gói xay sinh tố mình xay cũng được, hoặc là gói xay thịt giống như Vành Khuyên. Đó, Vành Khuyên lấy hết hột ra như vậy. Mình cho vô gói 25g hành tím, 5g gừng, 7g tỏi. Xay hoặc là mình bằm nhuyễn cũng được luôn. Mình khuyên lấy cái máy xay mình xay cho thiệt nhanh nè. Cái này mình để riêng để chút xíu nữa mình đi phi dầu, mình xào cà chua. Ớt thì mình nhớ lựa ớt không cay mà nó có cái màu càng đỏ càng đẹp. Ớt nó tạo cái màu đỏ cho sốt và nó thơm. Đây cũng là cái lưu ý thứ hai. Mình cho 10g hành tím, 5g tỏi. Với lại ớt thì mình khuyên bỏ hột ra, và mình nên cắt ra như vậy thì xay nó sẽ nhuyễn hơn. Sau đó tiếp tục mình cho cà chua vô luôn, và mình cho vào đây là 125ml nước, tức là khoảng nửa chén. Sau đó thì xay cho thiệt nhuyễn luôn, nhuyễn mịn luôn. Mình khuyên đổ ra, mình nhìn thấy ở đây là như vậy. Tiếp theo cà chua còn lại mình cũng xay cho hết. Và một nửa còn lại là mình cho 125ml nước. Và cũng nhớ xay thiệt nhuyễn giống vậy. Mình pha gia vị. Có 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi đường cát, rồi 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm. Cái muỗng canh là 15ml, còn muỗng cà phê là 5ml. Thêm một lưu ý là tiêu mình rang xong mà mình mới xay to hạt, giống như mình khuyên ở đây. Sau đó mình trộn đều gia vị lại. Mình cho vô chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình nên cho nhiều dầu thì khi mình làm sốt nó mới lên cái màu đỏ đẹp được, cũng như là cá nó sẽ béo thơm hơn. Nếu mà sợ ăn dầu thì mình khuyên nghĩ là ít hơn nó không có ngon đâu. Sau đó thì mình xào cái phần tỏi, gừng với lại hành tím, xào cho thơm. Mình khuyên để lửa trung bình lớn. Mình nhìn thấy ở đây là hơi rám rám nâu nâu như vậy, thì lúc này mình sẽ cho cái tô cà chua đã xay vô đây. Để lửa lớn luôn.
Nhưng mà khi mà mình nấu cà chua là nó sôi bập bập, nó sẽ văng đầy nhà. Do đó mình nhớ đảo liên tục cho đến khi nào mình thấy nó chín, tức là mình nhìn thấy nó trong trong như vậy nè. Nhớ là phải đảo liên tục, không thôi nó bập bập. Có lần mình khuyên nấu nó văng đầy bếp luôn. Bây giờ mình mới cho gia vị. Và cũng tiếp tục mình đảo ở lửa trung bình lớn. Mình xào trong vòng khoảng 2 phút hoặc là 3 phút cho đến khi nào mình thấy nó chín. Giống như vậy nè. Bây giờ thì mình tắt bếp và chờ cho thịt nguội. Ở đây mình khuyên có cá trích đông đá, hoặc là mình kho với lại cá sardine, tức là cá mòi đó, nhưng mà cá đó mình làm cực lắm. Mình khuyên kho cá trích này là người ta đã làm sẵn 800g, nhưng mà sau khi tan đá là còn 720g. Bởi vì ở đây không có cá tươi, mình khuyên phải làm cá đông đá như vậy. Nếu mình có cá tươi thì lại càng ngon. Và xả đá thì mình để khoảng 70%. Thường là mình khuyên để qua đêm ở trong cái ngăn lạnh của tủ lạnh đó. Rồi hôm sau mình lấy ra là nó vừa. Đây, cá là như vậy đây. Tức là người ta làm hết, bỏ xương ra luôn. Bỏ cái đầu, bỏ hết luôn, mình mua về tiện lắm. Bây giờ là cá nó tan được 70% rồi đó. Mình khuyên để gần cho cô bác anh chị em và các bạn mình thấy cá nè. Bây giờ mình khuyên sẽ đi rửa thiệt sạch với lại muối. Thật ra cá này là người nước ngoài người ta mua về chỉ rửa nhanh qua là xong rồi đó. Bởi vì người ta đã làm sạch rồi mới bán cho mình. Xong rồi cái mình sẽ để ra rổ nè, kê lên cho thật là ráo nước. Trong lúc mà mình chờ cái sốt nó nguội đó. Cái sốt thiệt là nguội thì mình mới đi làm tiếp. Mình khuyên cắt một củ hành tây trắng 150g. Mình cắt lát dày dày cỡ như vậy nè, 5 hoặc là 7mm đó. Để chút xíu mình lót dưới đáy nồi. Mình có thể kho bằng cái nồi thường hay là cái chảo cũng được, hoặc là kho bằng nồi đất. Cái nồi đất của mình khuyên hôm nay nó hơi nhỏ, cho nên lúc kho thì nó hơi khó đó. Cô bác anh chị em và các bạn lấy cái nồi lớn kho cũng được luôn. Và mình lấy củ hành mình lót bên dưới. Xong mình sẽ cho cá lên và mình ngửa cái da lên trên như vậy nè. Mình khuyên thấy mình để như vậy á, thì khi kho xong á, cái da cá nó vẫn giữ nguyên, nó không có bị nát. Sốt thịt nguội rồi, bây giờ mình mới cho lên. Và mình sẽ lấy đũa hoặc là mình lấy cái vá mình đảo nhẹ cá cho cái sốt nó xuống chút xíu. Bây giờ mình sẽ kho lửa thiệt lớn luôn. Và mình sẽ mở nắp. Cái bước kho này để giúp cho cá nó không có bị tanh đó. Tức là đầu tiên mình phải mở nắp và kho lửa lớn cho nó sôi bùng lên. Sau khi cá sôi bùng lên như vậy nè, mình tiếp tục mình để đây mình kho khoảng 5 đến 7 phút nữa. Và mình để lửa trung bình lớn. Mình làm như vậy giúp cho cá kho xong nó không có bị tanh. Và nó hơi văng, do đó mình khuyên lấy nắp và mình đậy hé như vậy. Sau khi được 10 phút mình khuyên mới đậy nắp và mình hạ nhỏ lửa xuống. Mình kho trong vòng 30 phút. Sau khi kho xong thì mình khuyên sẽ đậy nắp và để ở đây. Như vậy thì mình khuyên thấy cá nó mới có cái mùi thơm. Và sáng ra thì mình sẽ nấu lên cho nó sôi. Mình thấy cá nè, nó nguyên vẹn như vậy. Da cá nó không có bị trầy chút nào luôn, và cá nó cũng có cái mùi thơm. Mình khuyên múc lên để mình nhìn thấy nè. Đó, cá nó nguyên vẹn như vậy. Và nó có cái độ chắc, nhưng mà nó chín mềm. Mình cũng nấu lửa hơi nhỏ nhỏ. Mình khuyên sẽ cho ra cái nồi đất để mà tiện đó. Cũng như là mình vớt cái củ hành ra mình bỏ ra ngoài. Và nếm lại coi có vừa khẩu vị mình không.
Cái da cá nó không có tróc chút nào luôn, nhìn giống như là cá hộp. Bây giờ thì cái sốt này nó không có đặc, mà để ăn bánh mì thì mình cần phải làm cho nó đặc. Đó là mình khuyên cho vào đây bột năng hoặc là bột bắp cũng được, nhưng mà mình khuyên thấy bột năng là ngon nhất. Mình cho khoảng 1 muỗng canh với lại 1 muỗng cà phê, với lại tùy theo cái độ đặc của sốt cá đó, là do mình nấu lâu hay là nấu mau, do mình nấu lửa lớn hay nhỏ nữa, thì mình quyết định cái lượng bột năng. Mình lấy khoảng 4 cái vá sốt như vậy mình cho vào trong bột năng. Sau đó thì mình quậy đều lên, quậy cho nó thiệt đều, cho nó không có bị ốc trâu đó. Mình khuyên thấy như vậy nó mới giống như là cá hộp mà người ta bán bánh mì. Rồi bây giờ mình cho vô nồi cá đang sôi như vậy nè. Cái lượng mình khuyên cho là thấy nó vừa đủ luôn, tức là 1 muỗng canh đầy với lại 1 muỗng cà phê. Rồi bây giờ mình cũng nấu cái lửa trung bình, chờ cho sôi trở lại. Và có thể lấy cái vá mình đảo nhẹ để tránh bị trầy cái da cá. Mình nấu trong vòng khoảng 5-7 phút cho nó thiệt là sôi cho kỹ, nhưng mà nhớ đừng nấu lửa lớn quá. Mình sẽ nấu cho đến khi nhìn thấy nó trong như vậy, tức là cái sốt nó chín rồi đó. Khi mà mình nấu kỹ, nó chín kỹ thì mình để lâu nó mới không có bị chảy nước. Mình khuyên múc lên múc xuống, nãy giờ nó trầy chút xíu đó, nó trầy cái da cá thì mình nhìn thấy nó không có ngon. Sau cùng thì mình khuyên mới cho ớt lên. Mình sẽ cho ngò rí nè. Với cách kho này thì mình khuyên thấy cái vị nó rất vừa và nó thơm lắm luôn. Mình chan vô cơm rồi mình trộn cơm mình ăn cũng rất ngon. Nói thiệt là từ hồi mà mình khuyên kho cách này xong là mình khuyên không có mua cá hộp ở ngoài chợ nữa. Bởi vì cá mình mua nó cũng rẻ nè, và không có làm mệt, rất là nhẹ nhàng, kho cũng dễ, nhanh, không có lâu nữa. Thịt cá nó chín mềm nhưng mà nó dẻ chắc, nó không có bị nát. Cá nó thấm vị, cái sốt nó rất ngon và nó có cái độ sánh, thích lắm luôn. Mình khuyên kho buổi tối, sáng ra là mình có một nồi thiệt ngon luôn. Mình hâm nóng lại là cho gia đình ăn với bánh mì nè, ăn với dưa, ngò, ớt, đồ chua. Mình khuyên để qua cho mình nhìn thấy. Nếu mà thích thì cô bác anh chị em và các bạn cùng vô bếp và làm liền. Khi nhồi bánh mì thì mình nhớ cho một xíu nước tương bên dưới, như vậy nó mới ngon. Rồi cá cho lên. Kho ở nhà thì mặc sức mà ăn. Mình cho thiệt là nhiều cá. Cái sốt nè, quá chừng ngon luôn. Cái ổ bánh mì của mình thiệt là chất lượng. Thật sự là công thức này mình khuyên hài lòng lắm luôn. Cô bác anh chị em và các bạn mình nấu xong nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới. Và nhớ viết cho Bình Khuyên biết cảm nhận của mình về món ăn. Bình Khuyên mến chúc nhà mình luôn được nhiều sức khỏe. Nếu thích video của Bình Khuyên thì vui lòng bấm đăng ký kênh, bấm like, giới thiệu cho nhiều người cùng xem video và cùng nấu. Video sẽ được đăng tải vào thứ Ba, thứ Sáu và thỉnh thoảng Chủ nhật hàng tuần. Bình Khuyên còn rất nhiều món ngon sẽ chia sẻ trong thời gian tới. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.